Dốc kèo trên khăn giấy của Messi thu về gần 1 triệu USD. Dốc kèo trên khăn giấy tại thời điểm 13 tuổi đã đưa Lionel Messi gia nhập câu lạc bộ Barcelona vừa được bán đấu giá gần 1 triệu USD. Cuộc đấu giá trực tuyến được tiến hành ngày 17 tháng 5 do nhà đấu giá Bonhams Anh chủ trì. Theo United Press International UP, một người mua trực tuyến giấu tên đã mua dốc kèo trên khăn giấy của Lionel Messi với giá khoảng 968.000 USD, có giá khởi điểm khoảng 381.150 USD. Người đứng đầu bộ phận sách và bản thảo của Bonhams New York, Ian Elling cho biết, kể từ khi đợt bán hàng trực tuyến đầu tiên được công bố, nó đã thu hút sự chú ý của quốc tế và người hâm mộ bóng đá trên toàn thế giới. Đây là một kết quả tuyệt vời đối với một trong những hạng mục thú vị nhất mà tôi từng xử lý. Đúng, đó là một chiếc khăn ăn bằng giấy, nhưng đó là chiếc khăn ăn nổi tiếng khi bắt đầu sự nghiệp của Lionel Messi. Nó đã thay đổi cuộc đời của Messi, tương lai của FC Barcelona và là công cụ mang đến một số khoảnh khắc huy hoàng nhất của bóng đá đến hàng tỷ người hâm mộ trên toàn cầu. Dốc kèo trên khăn giấy của Messi được viết bằng mực xanh, có chữ ký của siêu sao 36 tuổi và đại diện của cầu thủ người Argentina, cũng như chữ ký của đại diện câu lạc bộ đá La Liga Tây Ban Nha. Theo UP, nó được ký vào ngày 14 tháng 12 năm 2000 tại một câu lạc bộ quần vợt ở Barcelona. Sau đó, Lionel Messi đã ký một hợp đồng chính thức và trở thành một trong những cầu thủ vĩ đại nhất trong lịch sử bóng đá thế giới. Ở tuổi 36 tuổi, Messi đã có hơn 2 thập kỷ gắn bó với câu lạc bộ Barcelona. Đến năm 2021, Messi ký hợp đồng với Paris Saint-Germain trước khi trở thành người của câu lạc bộ Inter Miami tranh tài tại MLS, Mỹ. Cầu thủ từng 8 lần giành quả bóng vàng hiện đang phải điều trị chấn thương chân, khiến việc Messi có ra sân ở trận đấu tiếp theo của Inter Miami hay không vẫn còn là một dấu hỏi. Lúc 6 giờ 30 ngày 19 tháng 5, Messi và các đồng đội Inter Miami sẽ tiếp đón diện Trần United tại sân vận động Lockhart ở Fort Lauderdale, bang Florida, Mỹ. Pep Guardiola, họ sẽ tìm cách đánh bại Man City. Huấn luyện viên Pep Guardiola đưa ra lời nhắc nhở về ngày thi đấu cuối cùng khi các ngôi sao của Man City tìm kiếm danh hiệu Premier League lịch sử. Pep Guardiola sẵn sàng trải qua nhiều cung bậc cảm xúc một lần nữa khi dặn các cầu thủ Manchester City hãy chuẩn bị cho một ngày cuối cùng ở Premier League đầy kịch tính có thể kết thúc trong lịch sử. Pep Guardiola đã nói với các cầu thủ Manchester City rằng họ phải chịu đựng vào Chủ nhật nếu muốn giành chức vô địch Premier League thứ 4 liên tiếp. Điều chưa có đội bóng Anh nào làm được trong lịch sử. Man City của Pep Guardiola phải đánh bại West Ham trên sân Etihad để vô địch Premier League 2023 đến 2024. Cách đây 2 mùa giải, ở vòng đấu cuối cùng Premier League, Man City đã bị Aston Villa dẫn trước đến 2-0 trước khi họ ghi 3 bàn thắng từ ngoạn mục để dẫn trước vô địch. Trên tay Liverpool, Man City cũng đã có màn kết thúc ấn tượng nhất trong lịch sử Premier League vào năm 2012 khi bàn thắng ở phút 90. Tư vào lưới QPR của Sergio Aguero giúp họ vô địch nhờ hơn hiệu số bàn thắng bại so với kình địch Manchester United. Và trong buổi họp báo trước trận quyết định mùa này, Pep Guardiola đã nhắc lại những điều đó để cảnh báo các cầu thủ của mình sẵn sàng cho một trận đấu khó khăn với West Ham. Huấn luyện viên Pep Guardiola của Man City nói, điều gì đã xảy ra với Aston Villa và QPR với khoảnh khắc Aguero, tôi cho đây là một trận đấu khó khăn, rất khó khăn. Tôi muốn các cầu thủ ghi nhớ điều đó trong tâm trí. Hãy nhìn Tottenham, hãy nhìn cách họ chiến đấu từng đường bóng khi chúng tôi chơi với họ. Thật không thể tin được, sự quyết liệt và cam kết. Vì vậy tôi không có bất kỳ nghi ngờ gì về điều đó. Tôi chỉ quan tâm đến 11 cầu thủ ở West Ham. Điều đó đã xảy ra với Aston Villa và tôi biết chuyện gì sẽ xảy ra. Nó sẽ xảy ra tương tự. Vì vậy, bản thân chúng tôi và cổ động viên phải sẵn sàng hỗ trợ ngay từ phút đầu tiên và đồng hành cùng Man City trong suốt chặng đường. Bạn phải thể hiện và kiên cường trong những thời điểm tồi tệ như những gì đã xảy ra với Aston Villa hay Spurs trong trận đấu trước của chúng tôi. Đây là cảm xúc của tôi. Tôi không muốn nói về bất cứ điều gì khác ngoài những gì chúng tôi phải làm để giành chiến thắng. Chủ nhật là trận đấu cuối cùng của huấn luyện viên David Moyes tại West Ham. Và Pep Guardiola tin chắc rằng chiến lược gia người Scotland, cựu huấn luyện viên Manchester United muốn kết thúc triều đại của mình tại West Ham bằng chiến thắng trước Man City. Pep Guardiola nói, David Moyes và đội của anh ấy sẽ làm mọi cách để đánh bại chúng tôi. Đó là tính cách trong bóng đá Anh. David Moyes sẽ không nghỉ ngơi. Trận đấu đầu tiên của tôi ở Premier League là trận gặp Sunderland khi David Moyes còn ở đó. Bây giờ, để thắng một trận đấu quan trọng, anh ấy sẽ có mặt ở đó. Anh ấy luôn rất tốt bụng và thật vinh dự khi được gặp anh ấy. Ngày hôm qua, huấn
huấn luyện viên Pep Guardiola đã cho các cầu thủ Man City xem lại video nổi bật về những chiến thắng kịch tính giúp họ vô địch trong quá khứ, để truyền cảm hứng cho họ hoàn thành công việc. Những gì tôi sẽ cho họ xem, họ sẽ cảm nhận được điều đó. Pep Guardiola nói, nó thuộc về chúng tôi. Tôi sẽ cho họ thấy họ giỏi như thế nào và họ phải làm gì. Nó đơn giản là như vậy. Tôi có cảm giác rằng những gì chúng tôi đã làm là rất khó khăn. Có một chút bất ngờ, nhưng với những cầu thủ không bao giờ bỏ cuộc, chúng tôi biết cảm giác đó như thế nào. Tôi có cảm giác rằng họ ở đó để thử lại. Nếu bạn nghĩ Everton sẽ làm điều gì đó trước Arsenal, hãy quên điều đó đi. Các cầu thủ biết rằng chiến thắng trước West Ham hoặc Arsenal sẽ vô địch. Không có gì phức tạp hơn thế.